Burundi, country in East Central Africa, south of the equator. The landlocked country, a historic kingdom, is one of the few countries in Africa whose borders were not determined by colonial rulers, which historically has controlled the army and most of the economy, particularly the lucrative international export of coffee. Few real cultural differences are distinguishable between the two peoples, and both speak Kirundi. Such linguistic homogeneity is rare in sub-Saharan Africa and emphasizes the historically close cultural and ethnic ties among the peoples in Burundi. Even so, ethnic conflict between the Hutu and Tutsi has plagued the country since it gained independence from Belgium in 1962, at a great cost in human life and property. Few Burundians escaped the ensuing anarchy into which the country was plunged when this interethnic violence flared anew in the 1990s. A bloody conflagration that well illustrated the Rundi proverb, "Do not call for lightning to strike down your enemies, for it also may strike down your friends." Neither the presence of an international peacekeeping force beginning in the late 1990s nor the ratification of an agreement to share power between Hutu and Tutsi were immediately effective in curbing interethnic violence, which also spilled into the neighboring countries of Rwanda and the Democratic Republic of the Congo. Burundians are now faced with the task of quelling ethnic dissent, promoting unity, and rebuilding the country. Burundi's capital, Bujumbura, lies at the northeastern end of Lake Tanganyika. The old section of the city comprises buildings from the German and Belgian colonial periods, as well as a central market filled with hundreds of vendors' booths. The country's second city, Gitega, is also its cultural capital, containing the National Museum and several schools. Gitega lies near the southernmost source of the Nile River and a spectacular waterfall, Chutes de la Kagera. Burundi is bounded by Rwanda to the north, Tanzania to the east and south, Lake Tanganyika to the southwest, and the Democratic Republic of the Congo to the west. Burundi's topography includes the eastern flank of the Western Rift Valley, a chain of mountains and high plateaus formed from ancient Precambrian rock rises to 9,055 feet 2,760 meters at Mount Heta, the country's highest point. In the northwest, the narrow Imbo Valley extends southward from Rwanda to Lake Tanganyika and includes the Rusizi River, which separates Burundi from the Democratic Republic of the Congo. Farther south and west, along the shores of Lake Tanganyika, the land rises steeply to form part of the Congo-Nile Divide, which reaches elevations of 8,500 feet 2,600 meters. East of the divide, plateaus slope gently to elevations of 5,000 to 6,000 feet 1,500 to 1,800 meters. To the southeast, the Rugiranza River flows northeast, cutting through the plateaus. A few valleys and shallow lakes occupy the northern frontier near Rwanda. Light forest-derived soils predominate, forming a thin layer of humus over lateritic, iron-rich subsoils. The best soils are formed from alluvium, but they are confined primarily to the lower portions of larger river valleys. Soil erosion, caused by a combination of steep slopes and frequent rainfall, is a serious problem and creates a major constraint on agriculture. Ironically, erosion is further exacerbated by the clearing of land for agricultural purposes. Elevation is a major factor in Burundi's climate, greatly moderating its tropical character. The country's generally high elevation produces relatively cool temperatures, which average only about 70 degrees Fahrenheit 21 degrees Celsius throughout the year in the central plateau area and usually drop to below 60 degrees Fahrenheit 15 degrees Celsius at night. At lower elevations, the annual average is only slightly higher, for example, at Bujumbura in the Imbo Valley. Annual precipitation, which averages 60 to 70 inches 1,500 to 1,800 millimeters in the highest lying areas, is only about 40 inches 1,000 millimeters on the shores of Lake Tanganyika. There is a short dry season from May to August.
The natural forest vegetation has almost entirely disappeared from the landscape and is limited now primarily to higher mountain slopes. On the plateaus, wooded savanna is found at higher elevations, giving way to more open savanna on the lower slopes. Poaching has dealt a severe blow to the country's wildlife. The elephant population has virtually disappeared, leaving only warthogs, baboons, and antelope as the less endangered species. Peoples in Rwanda, Tutsi and Hutu are the principal ethnic communities, with the Hutu constituting the overwhelming majority and the Tutsi a significant minority. Other groups include the Twa Pygmies and a sprinkling of Swahili-speaking peoples from Tanzania and the Democratic Republic of the Congo. Burundi, quốc gia ở Đông Trang Phi, phía nam xích đạo, quốc gia không giáp biển, một vương quốc lịch sử. Là một trong số ít các quốc gia ở châu Phi mà biên giới không được xác định bởi các nhà cai trị thuộc địa, phần lớn dân số của Burundi là người Hutu, theo truyền thống là một người nông dân. Tuy nhiên, quyền lực từ lâu đã thuộc về nhóm thiểu số Tutsi. Nhóm này trong lịch sử đã kiểm soát quân đội và phần lớn nền kinh tế, đặc biệt là xuất khẩu cà phê quốc tế sinh lợi. Rất ít khác biệt văn hóa thực sự có thể phân biệt được giữa hai dân tộc và cả hai đều nói tiếng Rwandi-Kirundi. Sự đồng nhất về ngôn ngữ như vậy là rất hiếm ở châu Phi cận Sahara và nhấn mạnh mối quan hệ lịch sử gần gũi về văn hóa và sắc tộc giữa các dân tộc ở Burundi. Mặc dù vậy, xung đột sắc tộc giữa người Hutu và Tutsi đã khiến đất nước này trở nên trầm trọng kể từ khi nước này giành được độc lập từ Bỉ năm 1962, với cái giá phải trả lớn về nhân mạng và tài sản. Rất ít người Burundi thoát khỏi tình trạng vô chính phủ sau đó mà đất nước đang chìm sâu khi bạo lực sắc tộc bùng phát trở lại vào những năm 1990. Một vụ hỗn chiến đẫm máu đã minh chứng rõ ràng cho câu tục ngữ Rwandi, đừng kêu gọi sét đánh kẻ thù của bạn, vì nó cũng có thể giáng xuống bạn bè. Cả sự hiện diện của lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế bắt đầu từ cuối những năm 1990 cũng như việc phê chuẩn thỏa thuận chia sẻ quyền lực giữa người Hutu và Tutsi đều không có hiệu quả ngay lập tức trong việc kiềm chế bạo lực liên quan đến sắc tộc, vốn cũng lan sang các nước láng giềng như Rwanda và Cộng hòa Dân chủ Congo. Người Burundi hiện đang phải đối mặt với nhiệm vụ dập tắt bất đồng sắc tộc, thúc đẩy đoàn kết và xây dựng lại đất nước. Thủ đô của Burundi, Bujumbura, nằm ở cuối phía đông bắc của hồ Tanganyika. Khu vực cũ của thành phố bao gồm các tòa nhà từ thời thuộc địa của Đức và Bỉ, cũng như một khu chợ trung tâm với hàng trăm gian hàng của những người bán hàng. Thành phố thứ hai của đất nước, Gitega, cũng là thủ đô văn hóa của nó, có bảo tàng quốc gia và một số trường học. Gitega nằm gần nguồn cực nam của sông Nin và một thác nước ngoạn mục Sud de la Kagera. Burundi tiếp giáp với Rwanda ở phía bắc, Tanzania ở phía đông và nam, hồ Tanganyika ở phía tây nam và Cộng hòa Dân chủ Congo ở phía tây. Địa hình của Burundi bao gồm sườn phía đông của thung lũng khe nước phía tây, một chuỗi núi và cao nguyên hình thành từ đá Precambrian cổ đại cao tới 9.055 feet 2.760 m tại núi Heha, điểm cao nhất của đất nước ở phía tây bắc. Thung lũng Imbo hẹp kéo dài về phía nam từ Rwanda đến hồ Tanganyika và bao gồm sông Rusizi, ngăn cách Burundi với Cộng hòa Dân chủ Congo. Xa hơn về phía nam và phía tây, dọc theo bờ hồ Tanganyika, đất dốc lên tạo thành một phần của ranh giới Congo-Nile, đạt độ cao 8.500 feet 2.600 m phía đông của đường phân chia. Các cao nguyên dốc thoải đến độ cao 5.000 đến 6.000 feet 1.500 đến 1.800 m về phía đông nam. Sông Ruvironza chảy về phía đông bắc cắt qua các cao nguyên. Một vài thung lũng và hồ cạn chiếm biên giới phía bắc gần Rwanda. Đất thịt nhẹ có nguồn gốc từ rừng chiếm ưu thế, tạo thành một lớp mùn mỏng trên lớp đất đá ong dầu sắt. Các loại đất tốt nhất được hình thành từ phù sa, nhưng chúng chủ yếu bị giới hạn ở các phần thấp hơn của các thung lũng sông lớn hơn, xói mòn đất.
Do sự kết hợp của độ dốc lớn và lượng mưa thường xuyên, là một vấn đề nghiêm trọng và tạo ra hạn chế lớn đối với nông nghiệp, trớ trêu thay. Tình trạng xói mòn ngày càng trầm trọng hơn do việc dọn đất cho mục đích nông nghiệp. Độ cao là một yếu tố chính trong khí hậu của Burundi, điều hòa đáng kể đặc tính nhiệt đới của nó. Độ cao nhìn chung của đất nước tạo ra nhiệt độ tương đối mát mẻ, chỉ trung bình khoảng 70 độ F, 21 độ C quanh năm ở khu vực cao nguyên trung tâm và thường giảm xuống dưới 60 độ F, 15 độ C vào ban đêm. Ở những độ cao thấp hơn, mức trung bình hàng năm chỉ cao hơn một chút, ví dụ, tại Bujumbura trong thung lũng Imbo, lượng mưa hàng năm trung bình từ 60 đến 70 inch, 1.500 đến 1.800 mm, ở các khu vực nằm cao nhất chỉ khoảng 40 inch, 1.000 mm trên bờ hồ Tanganyika, có một mùa khô ngắn từ tháng 5 đến tháng 8. Thảm thực vật rừng tự nhiên hầu như đã biến mất hoàn toàn khỏi cảnh quan và hiện nay chủ yếu chỉ giới hạn ở các sườn núi cao hơn. Trên các cao nguyên, savan cây cối rậm rạp được tìm thấy ở độ cao hơn, nhường chỗ cho savan thoáng hơn ở các sườn núi thấp hơn. Nạn săn trộm đã giáng một đòn mạnh vào động vật hoang dã của đất nước. Quần thể voi hầu như đã biến mất, chỉ còn lại khỉ đuôi dài, khỉ đầu chó và linh dương là những loài ít bị đe dọa. Mọi người cũng như ở Rwanda, Tutsi và Hutu là những cộng đồng dân tộc chính, với người Hutu chiếm đa số và người Tutsi là thiểu số đáng kể. Các nhóm khác bao gồm Twa Pygmy và một loạt các dân tộc nói tiếng Swahili từ Tanzania và Cộng hòa Dân chủ Congo.